cảm ơn tất cả mọi người ạ. Vì làm nhau đến bay, quên hết nỗi lo toan.
cái phần. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em bao nhiêu dễ hẹn, ai nói mà không được như anh nè. Lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dặn hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới chầu dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi vui cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối. Tên chúng mình bao cả ngày thành đôi vòng cưới hoa vàng gặp chàng cho ngày cưới chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành. Rộng ràng, ngày thành hôn của đôi ta cô chú bác gì. Sao ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì, chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng tràn sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui qua chừng. Về là về bên anh, băng qua cánh đồng xanh. Chắc chưa từng đêm tròn một đời dành cho anh mới. Em sẽ kêu anh về, về làm dâu miền Tây.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Hãy
trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều già ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chỉ một hai ba vô hết luôn. Kiều già ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về dinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều già ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Xanh năm nay xuống trời, anh năm nay hơi buồn. Thấy em tự nhiên thắng đời, em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay. Đến ngày mùng hai có ai đi nhìn mà em ngờ đâu anh mang trầu cao qua nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to thì có ra muốn. Thông thì nghe sẽ mặn nồng, yêu thương lắm mênh mông. Vì thì còn chẳng chờ chi nữa. Ngày vẫn bên nhau như ta hôm nay nói thành đôi. Mà em ở đâu anh mang trong cá quan trước giao luôn. Mai đây ta sang giàu
làm rể nhà quê, thương là thương em rồi, mong đôi mình nên nghĩa trầu cao, thương mối tình đậm sâu, đôi ta đường bền lâu, duyên là duyên son sắc, cho tình ta sẽ kết duyên mặn nồng. Dây là dây tơ hồng, duyên vợ chồng chỉ có đôi ta. Em là cô dâu hiền, anh sẽ là chàng rể miền Tây. Duyên khắc chặn tình nhau, thương muôn vàn đời sau. Ông trời cao đưa lối, cho tình ta nên đôi vợ chồng. Cho dù bao tố phong ba, dòng tố đau thương, dù có chia xa, dù có phong ba, ta vẫn không ngại ngùng. Mong một ngày cây lúa cây trổ bông, đôi ta cùng chung một dòng sông. Đồng lúa mênh mông, duyên đời chờ trông. Hạnh phúc nơi đây, duyên nợ miền Tây. Nhưng mong được làm rể nhà quê, thương là thương em rồi, mong đôi mình nên nghĩa trầu cao, thương mối tình đậm sâu, đôi ta đường bền lâu, duyên là duyên son sắc, cho tình ta sẽ kết duyên mặn nồng. Dây tơ hồng, duyên vợ chồng chỉ có đôi ta. Em là cô dâu hiền, anh sẽ là chàng rể miền Tây. Xin mời quý vị hãy hướng mắt về phía lễ đài hạnh phúc để chào đón cô dâu và chú rể đẹp nhất của buổi tiệc hôm nay. Người ta nói là đẹp như hoa hồng, mặn nồng như hoa cúc, hạnh phúc thì như hoa mai, tương lai thì tràn đầy như biển cả.
ngày vui son sắc đợi chờ, tháng sáu mong đợi đợi chờ là đây. Cao xanh sánh với chầu vàng, tình anh sánh với duyên nàng đẹp đôi. Vâng, hôm nay là ngày lành tháng tốt, ông tôi bà Huyệt đã kết tóc xe chơ, cho đôi nguyên vương được nắm tay nhau đi đến để xây dựng thiên đường tương lai hạnh phúc cho mình. Và từ đó đôi nguyên vương sẽ hòa chung một trái tim, hòa chung nhịp đập, và cùng nhau chia một sẻ bùi, và cùng nhau sống trong những ngày hạnh phúc. Ta nói trai tài gái sắc là đây, là duyên tuyệt định ngày này nên duyên. Trai anh hùng sánh với gái thiền quyên, hôm nay là lễ cao cầu, chúc cho Long Phụng hòa minh đời đời. Vâng, trong cái lễ bước lễ đại hạnh phúc thì không thể quên công ơn của cha và mẹ, cũng như là công đức sinh thành, công nuôi dưỡng dục. Thì xin trân trọng kính mời xung thân phụ mẫu của cô dâu là ông Trần Nông và bà Phan Tiền tại trong tay bước lên lễ đài hạnh phúc, để cho hai con dâng hai ly rượu gọi là đền ơn đáp hiếu của cha và mẹ. Ai ai lớn lên cũng có quyền sống, và ai ai lớn lên cũng có quyền yêu, và cũng có quyền được lựa chọn cho mình một tình yêu thơ ngây trong sáng. Và từ đó cô dâu Thì Trang và chú rể Chí Đại đã tìm hiểu và đã yêu nhau, và được sự đồng ý của ông bà cha mẹ. Hôm nay cũng là ngày lành tháng tốt, ông bà cha mẹ có tổ chức cho hai cháu cái lễ du quy, và được sự trung vui của toàn thể quý vị đã không ngần ngại gì đường xa xa xôi mà dành một chút thời gian quý báu mà đến đây cùng chung vui với gia đình. Thì gia đình cũng không biết nói gì hơn, xin có một cái lễ cúi đầu để cảm ơn những tấm tân tình của toàn thể quý vị đã dành cho gia đình trong buổi chiều hôm nay. Đại gia đình xin phép cúi đầu ạ. Xin cho chàng vỗ tay quý vị ơi, vỗ tay bự bự ơi. Vâng, trong cái lễ đài hạnh phúc thì cô dâu và chú rể có những cái nghi thức cũng như là góp rượu thắp ly tình yêu, hai là dâng rượu hiếu cho cha cho mẹ, ba là uống rượu dọc cẳng giao bôi, bốn là cắt chiếc bánh kem kỷ niệm cho ngày cưới, và một cái là tượng trưng cho kỷ niệm cho hai đứa mình ngày yêu nhau, năm và sau cùng là nghi thức là hôn môi. Vâng, xin mời chú rể và cô dâu tay trong tay bước lên bàn thắp ly để thực hiện nghi thức đầu tiên, và cô song tâm phụ mẫu của cô dâu đứng đó tận hưởng những giây phút ngọt ngào nhất của hai con trong suốt cuộc đời. Vâng, xin mời cô dâu và chú rể tay trong tay góp giao nồng thắm duyên về với nhau, cùng nhau xây đắp mai sau, thủy chung chung thủy sắc màu tình yêu. Rượu tuy cay nhưng mà ngọt, tình tuy ngọt nhưng mà say, rượu uống bữa nay ngày mai anh tịnh, tình em say rồi ngàn kiếp anh và ngọt, nước luôn luôn dung tưới cho tình yêu ngày càng tươi thắm và hạnh phúc hơn. Vâng, một chai gót không đầy yêu thương, gót thêm chai nữa cho tình thương dạt dào. Chỉ có cha mới cho con tất cả, chỉ có cha mới vất vả vì con, nuôi con không lớn nên người, công ơn của cha con trọn đời con phải nhớ ơn. Bởi vậy ta nói đi khắp thế gian tìm không ai ra bằng mẹ, mà gánh nặng cuộc đời thì không ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lòng lòng không phụ kính công cha. Hai con quay qua dâng rượu cho mẹ, hai tay hai con dâng ly rượu hồng, mong cha và mẹ hãy uống cạn lòng với hai con. Cha mẹ đây sẽ uống cạn ly rượu hồng, chúc cho con trẻ được trọn đời trăm năm. Vâng, hôm nay cũng là ngày vui, cũng là một ngày trọng đại nhất của đôi nguyên hương. Thì MC xin mời được chúc mừng cho đại gia đình của ông Trần Nông là được ghế hiền, ghế thảo, ghế ngoan. Hôm nay là lễ cao cầu, anh qua làm ghế, em về làm dâu. Hai gia đình hạnh phúc bất như nhau, trăm năm hạnh phúc bên nhau bạc đầu. Vâng, xin quý vị hãy tăng ly rượu, ly bia lên nào, cùng uống với đại gia đình đâu. 1, 2, 3, vô! Ôi
Vâng, vậy thần dân ngủ cho cha cho mẹ đã xong thì xin mời song thân phụ mẫu của cô dâu đó xuống với bàn tiệc. Đây. Vâng, xin mời song thân phụ mẫu cho mẹ đã xong thì xin mời cô dâu và chú rể như là nghi thức tiếp theo là uống rượu hợp cận giao bôi. Vâng, xin mời cô dâu quay về trái phía đối diện với chú rể. Và chú rể cũng quay về phải, quay về bên cô dâu. Và cô dâu và chú rể thực hiện nghi thức như uống rượu hợp cận giao bôi. Cô dâu và chú rể tròn tay nhau. Xin mấy ảnh ra ghi à. Em như một ly rượu đầy, anh chưa cố ngắm mà tình đã say. Nếu em là một ly rượu cay, anh đây xin uống để anh say suốt đời. Vâng, hôm nay thì uống rượu giao bôi, từ nay ta sẽ một đôi trọn đời. Dù có vật đổi sao dời, tình chồng nghĩa vợ trọn đời không đổi. Tàn bánh kem, bánh nato để thực hiện nghi thức tiếp theo, cũng như là cắt chiếc bánh kem kỷ niệm ngày cưới. Và một cái là tượng trưng. Một cái là tượng trưng cho ngôi nhà hạnh phúc. Và cái thứ hai là kỷ niệm ngày hai đứa mình nên duyên chồng nên vợ. Kêu cắt cái dưới, kêu cắt cái dưới. Bánh này bánh nghĩa bánh tình, thủy chung chung thủy giữa mình với ta. Bánh này mình được cắt ra, sáng xuân xuân sáng giữa ta với nàng. Thì, cô dâu đúc cho chú rể và chú rể cũng đúc cho cô dâu cái. Cô dâu với chú rể sao thấy ăn cái bánh này ngọt không? Vậy tình yêu dành cho nhau ngọt kính chọn cuộc đời chọn kiếp. Dù em ở chân trời hay góc biển, anh đây vẫn nguyện một lòng mãi mãi bên em. Vâng, xin mời cô dâu và chú rể bước ra giữa lễ đề hạnh phúc ạ. Chú rể mới vui thôi. Chú rể quen cô dâu được bao lâu rồi và có hôn cô dâu lần nào chưa? Không rồi ạ. Thì ngày xưa thì hôn bụi hôn bờ, ngày nay ta sẽ hôn giữa giờ vô vi. Vâng, xin mời chú rể quay qua về phía cô dâu. Và cô dâu cũng quay ngược về phía chú rể. Và chú rể thì lựa cái chỗ nào mà mềm mại nhất của cô dâu đây. Đặt đôi bàn tay lên đó. Sao cười, nó nghe vui mà, vui. Cô dâu lựa cái chỗ nào mà nó mạnh mẽ nhất của chú rể, cứ đặt lên đôi bàn tay đó. Chỗ nào? Chỗ nào, chỗ nào? Đặt lên. Đôi bờ vai. Đôi bờ vai là cái này là gánh con đi suốt cả cuộc đời, là nơi con nương tựa nhất, phải không? Con phải đặt hai tay lên đôi bờ vai. Còn vòng eo là cái mềm mại nhất của người mình yêu, phải không? Hai con phải nên nhớ là ngày xưa khi mới quen em, phải không? Muốn hôn một cái mà sao thẹn thùng. Hôm nay nên vợ nên chồng, anh hôn trăm ngàn cái cho thỏa lòng anh ước mong. Ông bà xưa ta thường nói là thì hôn quá trái thì sanh con trai, còn hôn quá phải thì sanh con gái, mà hôn môi thì sanh năm trai năm gái. Bây giờ chú rể muốn hôn cô dâu chỗ nào? Em hôn chân chán. Hôn chân chán thì sanh một trai một gái. Bây giờ chừng nào em si đếm nha, em si đếm tới ba thì cô dâu chú rể cứ hôn. Hôn mà chừng nào mà ở dưới khán giả nó nghỉ mới được nghỉ nha. Còn khán giả không nói nghỉ là vẫn hoài hôn tiếp. Thấy không? Rồi bắt đầu em chi đến nè. 1 2 Chưa tới 3 đâu không được. Chừng nào tới 3 mới được quyền hôn. Thấy không? Bắt đầu nè. 3 2
một chàng vỗ tay thật lớn cho đội Nguyên Hương đi quý vị ơi. Cười xinh xắn.
thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta, thuyền em trôi vào đêm. Tiếng hát em vang cả dòng sông, dòng sông xanh xanh lên người, dòng sông xanh xanh lên nước mưa. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành suối mái trèo bơi, bên thanh bình ta sống thành người. Làng quê ta đêm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chợt man dày đâu che khăn định đôi môi hồng mỉm cười. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Ơi ơi hò khoan hơi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng, rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bên xưa. Dòng sông ơi thuyền hoa, em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời
nhau hai người cũng trăm năm thắm duyên nồng mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Đời
bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với trầu. Bên nhau như cầu với trầu. Này khăn đông đôi tông, này đôi buông mộng mới chiếc áo dài cài nhiều hoa. Thật đẹp như mơ. Bên gái ai nấy cũng cười thật tươi. Ngày
ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền lên mối duyên trầu cau. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cau. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái. Trước hết cũng ông bà cũng cố chào hai bên cùng người giới thiệu với gì cùng người trai. Mấy năm trên này cả là mười mâm, hai mâm lễ, còn cũng khác là quà bánh, trà, cũng có nhiều. Còn cái phần làm lễ thì 9 giờ là lễ rồi xin đời bút trước giao luôn. Thay mặt cho họ nhà gái xin nhận cái lễ của họ nhà trai cho bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc xuân về cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm này đã cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cái cho rồi, cái tôi với anh đây mằng xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới để hiền nó xứng quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chuyện sắp ngõ nó xong rồi, nếu tiễn cái tụi mình tính luôn chuyện chị với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau môi mặn hướng nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ngoan. Ô vui quá xa trời ơi, ô vui quá xa chị ơi, ô vui quá xa anh ơi, ô vui quá xa bà ơi, ô vui quá xa. Bà con ơi, chập chờn đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng ơi bà con đến xem mùa cưới. Chân hai cong tay dù hồng, lâu thật lâu mới tới được một ngày vui. Mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi,
nhất của hai cháu thì cũng có sự chứng kiến cũng như là ông bà nội ngoại cô chú dì dượng đã về đây dự đông đủ như ngày hôm nay. Đó là một niềm vinh hạnh nhất cho gia đình của hai cháu. Thì hai cháu cũng không biết nói gì hơn, đó là những tấm chân tình của toàn thể của ông bà. Thì trước hết thì trước khi làm lễ thì xin trân trọng kính mời hai thông gia là ông Trần Đông và ông Giang Bồn bước lên thắp thượng hương và thượng đăng để cho hai cháu làm lễ ạ. Ai đóng tay cho mấy cái dĩa ra để mời gia thượng hương lên bàn thờ cổ quyền để xin phép cổ quyền được cho hai cháu về đây chứng kiến cho hai cháu được phái đường và được chúc cho hai cháu được trăm năm hạnh phúc. Giật thôi ăn cái. Rồi, hai ông nhìn má con cái nè. Rồi, một, hai, ba. Rồi. Quay vô. Quay vô. Quay vô. Đã phương, đã đại cho đi. Chú nghệ thuật đâu rồi, khui cặp đèn cậy cho... Chú lớn lớn đi anh. Chú chú lớn lớn, tỏ tỏ đi. Rồi xây 3-2. Rồi, ông, rồi bỏ 2 cây xét nha. 3-2-3-2-3. Rồi. Rồi hai ông xây vô xét. Xây nhau, xây nhau. Xây nhau. Và xin mời cô dâu và chú rể bước vô giữa bàn thờ gia tiên để làm lễ. Con người thì có tổ có tâm, có như cây có cội như sông có nguồn, cây có cội cây có đất trời để lập, nước có nguồn nước có thiên mới có ông bà hiện tại, có ông bà hiện tại mới có cha mẹ mình mới có mình ngày hôm nay. Thì ngày hôm nay cũng là ngày vui nhất, là ngày hạnh phúc nhất của hai con chính thức nắm tay nhau đi đến xây dựng tương lai hạnh phúc. Thì hai con phải nhớ đến công ơn ông bà gia tiên. Thì hai con hãy quay vào trong trước hết là làm lễ ông bà gia tiên. Xin mời hai con quay vào trong. Nhất lễ không dùng hết được rồi. Cúi đầu con. Đây xuống đường cho mình đấu được. Đứng lên. Nhảy lễ. Cúi đầu. Tam lễ. Cúi đầu. Tứ lễ. Cúi đầu. Rồi làm lễ ông bà gia tiên đã xong thì xin mời hai con quay đối diện nhau là phu thê nhau bái. Thì hôm nay là hai đứa con cả nên duyên nên chồng vợ, thì hai con có một cái lễ là hai con cố ý làm nghiếp nè. Cúi đầu phu thê nhau bái. Rồi mời hai con quay qua làm lễ ông bà hiện tiền. Thì hôm nay là cũng là ngày trọng đại nhất, thì cũng như có đầy đủ ông bà nội ngoại về đây dự cái lễ cho hai con. Thì hai con có hai cái lễ cũng như là hai cái lễ tạ là hai con đó cúi nè, lễ tạ cảm ơn như ông bà nội ngoại đã về đây dự đông đủ cho hai con. Thì hai con chú ý nè, kiếp nhất lễ, nhị lễ. Rồi phần làm lễ ông bà hiện tiền thì đã xong. Thì hai con và cô dâu dâng lên cũng như là ông nội, bà nội và ông ngoại, bà ngoại hai ly là đưa cho chú nghệ cô dâu dâng lên như là bà nội kính dâng lên cho nội một ly rượu để nội bưng nội chụp hình nghe để nội uống là chúc hai con được hai cháu được trăm năm hạnh phúc. Chú luôn, chú là ông chú đang tại đó. Tới ông cậu. Ông cậu, ông cậu.
ông chú. Bao nhiêu máy con nè, đại chúc cho năm mạnh. Rồi ok. Ông chú. Rồi khoan. Thì hôm nay là cũng là ngày vui của hai cháu đó, thì mình rút thời gian đi. Thì cũng như ông bà nội ngoại cô chú gì dưỡng đó có quà cặp gì đó thì mình cứ sẵn nói mình tặng luôn cho cháu cũng được. Lấy cái đi. Thì phụ mẫu của cô dâu à. Đây, đưa cho nó nha. Thì hôm nay ngày vui có hai cháu đó, thì ông cậu uống với hai cháu đi rượu để chúc cho hai cháu gì đó trong năm hạnh phúc thì chúc các ngày các con đồ bại mẹ cô dâu mình ngồi đây. Đi ra đưa vậy đó. Vô bà rồi. Rồi xong xong cũng mẫu cô dâu cũng rẻ ngồi. Ông xui để ngồi uống sao ha xui nha. Có được hai người. Rồi. Bây giờ mẹ ơi, nhìn con cho mình. Cha mẹ cái. Tặng luôn đi cho nó luôn cho đỡ không? Ngày giữa bà thì hôm nay là vui với hai cháu có quà về cáp gì đó tặng luôn đi. Để rút ngắn thời gian, bởi vì thời gian có hạn mà. Rượu này chúc cho hai con ha, cho lại bắt hai gì đâu có tiêu hết trơn mà không vô uống rượu cháu chở trời tặng quà cho cháu luôn để nội nó hết cầu cái chú ơi. Rồi một rồi sao mà nhìn con hai nè hai cô dâu tới lên là dâu ơi. Ờ đúng rồi hai cô dâu đây rồi quá vậy rồi. Rồi tới cô ba cháu rẽ vô cô ba bà chị chứng tới nè. Đúng rồi. Rồi đừng có lắc nha. Ngay cộng này cái nhà đâu rồi. Rồi để lắc nha. Rồi đúng rồi đúng rồi. Rồi nhìn máy con là tên tên chụp tấm hình này rồi 1 2 3. Ok, con mời tiếp luôn rồi ngủ à. Ai vậy? Giờ con chụp tấm hình nè, rồi nhìn máy nè, tới lên 1 2 3. Rồi rượu này là ngon nhất mà. Rượu ngon, rượu lẻ mà rượu này ngon. Đâu phải ai cũng đâu phải đâu ai cũng lớn. Rồi bây giờ hát lên nội lớn lên nội chứ. Dạ. Ông nội, hôm nay là ngày vui của hai cháu. Nội gì dùng với hai cháu? Một ly rượu. Thì tới tới ông Dượng. Và về tự thì uống với hai cháu, hai vợ hai cháu thì được bà gì uống với hai cháu. Bà vợ về nhìn máy con nè cho đẹp nè. Bà ngoại năm mà. Bà ngoại ba rồi ok. À, ngoại xíu ha. Cho năm bộ bạc nha. Người cũng xin thay mặt cho hai cháu xin chân thành cảm ơn. Vâng, cái phần làm lễ ông bà hiện tiền đã xong thì sau cùng thì còn lại cha với mẹ. Bởi vì mẹ là người mang nặng đẻ đau 9 tháng 10 ngày không mang, nuôi con không lớn, cha thì bán mặt cho đất, bán lưng cho trời, không ngại gian nan vất vả để nuôi con không lớn đến ngày hôm nay. Ta nói nước biển mênh mông thì không đóng đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng thì không phụ tính công cha, ơn cha nghĩa mẹ sinh thành, con nuôi dưỡng dục con đành ghi ơn. Từ nay con sẽ đền ơn, làm tròn chữ hiếu mới là đạo con. Người ta nói nước biển mênh mông thì không đóng đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng thì không phụ tính công cha, lên non thì mới biết non cao, nuôi con thì mới biết công lao của mẹ già. Thì hôm nay là ngày vui nhất của hai con, thì hai con xin dâng lên hai tay hai con dâng ly rượu hồng, mong cha và mẹ hãy uống cạn lòng với hai con. Cha mẹ đây sẽ uống cạn ly rượu hồng, chúc cho con trẻ được trọn đời trăm năm. Rồi bây giờ là ngày hai con thì cha với mẹ hãy uống cạn ly rượu để đến ngày trăm năm đầu bạc. Bà nội, tặng quà. Bà nội nãy không vô. Rồi bây giờ thì là cũng ngày vui của hai con, thì hai con xin kính dâng lên cho hai cha. Bởi vì chỉ có cha mới cho con tất cả, chỉ có cha mới tất cả hy sinh vì con, nuôi hai con không lớn nên là lập gia đình. Thì công ơn của hai cha con phải một lòng, con phải khắc ghi. Bởi ngũ hồng xin chúc phúc cho cha, ơn
sâu nghĩa nặng như là biển trong. Hôm nay hai con nên vợ nên chồng, ơn cha thì con phải một lòng, hai con nhớ phải khắc ghi đền ơn công đức của cha và mẹ. Chào đây đi. Vâng, cái phần tập lễ đã xong thì xin miếng trầu nên nghĩa phu thê, mẹ cha đã định em dìa với anh hết rồi, áo tím áo xanh bây giờ em đã có anh là chồng. Lấy nhau từ thuở tay không, tình nghèo trên sông bồng bềnh gieo neo, quý nhau là tấm lòng son, gian nan vẫn giữ vẹn tròn thủy chung. Đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông. Em ơi, hai vợ chồng mình nhớ thương nhau suốt đời nghe em. Bao năm chung sống thuận hòa, bao năm tình nghĩa mặn mà đậm đà lửa hương. Dù đời một nắng hai sương, dù đời một nắng hai sương, có nhau ta có thiên đường tình yêu. Có một chặng năm và phan tiền xin chân thành cảm ơn như ông bà nội ngoại cô chú dì dượng cô cậu mợ của hai cháu Thiện Tiền đã đến đây cùng chung tay góp sức làm cái lễ du quy cho hai cháu nó được thành công tốt đẹp. Xin chân thành cảm ơn và cảm ơn rất là nhiều, xin cho một tràng vỗ tay đi. Vâng, cái lễ du quy thì cũng xong, xin khép lại và xin mời đàn trai có ý kiến gì không ạ? Kính thưa hội nhà gái, tất cả thân tộc, hôm nay là lễ đã xong, xin thằng trai xin làm cái lễ bái đường tặng trước dâu, bên thằng gái tạo điều kiện cho thằng trai qua dễ dàng, cảm ơn. Giờ cuối cùng xin mời bên nhà gái ông họ thân tộc qua đến nhà trai dùng một bữa cơm thân thật. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội bóng, ngày đôi cuốc mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé
nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúng chúc cho hai người vững trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau cháu con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày thăng trầm đội tóc, ngày đôi bước mặc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người vững trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao vây trầu. Vẫn bên nhau như cao vây trầu. Ngày khăn trong đôi tóc, ngày đôi bước mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh. Mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Ngày khăn đông đôi tóc, ngày đôi buông mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người vững trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi buông mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa,
thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúng